có nghe máy không con? Vẫn chưa nghe mẹ ạ. Ôi giời, vẫn không nghe. Con nhắn tin cũng không thèm trả lời con luôn. Ôi giời ơi, cái thằng này cứ ăn nhậu vào là quên hết rồi. Khổ thật đấy cơ. Ôi giời, chết mất rồi. Ôi giời, đây rồi. Về đây rồi. Nồng nặc mùi rượu lên. Mẹ buồn cười. Chả lẽ con uống cái gì con không biết à? Từ nãy đến giờ bọn con chỉ uống bia, không có một giọt rượu nào. Thế anh làm gì mà em gọi bao nhiêu cuộc anh không thèm nghe máy? Em nhắn tin anh cũng không thèm trả lời lại thế à? Ôi, này, tôi là chồng cô, chứ không phải là con cô mà cô lúc nào cô cũng gọi điện, biết chưa? Nếu mà em không lo lắng cho anh ấy, em cũng không thèm gọi đâu. Đấy không phải gọi là giám sát. À, cô lại còn cãi à? Tôi nói cho cô biết nhé, chả có thằng đàn ông nào to đầu như thế này rồi nhé, mà đi nhậu một tí với cả bạn bè mà vợ cứ gọi liên tục cháy máy như thế. Bạn bè nó cười vào mặt tôi đây này, xấu hổ chưa? Nhục nhã chưa hả? Xấu hổ cái gì? Nhục nhã cái gì? Anh ăn trộm ăn cắp cái gì của ai mà phải nhục? Không nhục á? Cô biết là bạn bè tôi nó nói như nào? Nó nói này: ô, mẹ trẻ lại gọi điện kìa, cầm máy lên nghe đi, không mẹ trẻ buồn, mẹ trẻ mắng. Đấy không phải gọi là sợ. Đấy là quyền lợi, là trách nhiệm của người làm chồng. Mà mẹ nói cho con biết nhé, vợ mình thì mình sợ có sao đâu. Làm gì mà phải nhục nhã với đứa nào. Rồi, đúng là phụ nữ với nhau không hiểu được cái cảm giác của những người đàn ông. Không thể hiểu được. Này nhá, tôi nói với cô, từ nay tôi đi nhậu hay đi bất cứ đâu với cả bạn bè tôi không cần cô gọi điện. Không bao giờ được gọi điện, biết chưa? Đi có một Nhìn tí nó siêu vẹo như thế này. gọi. Con ơi, nó siêu vẹo lắm, đứng dậy đỡ nó đi. Không có lên cầu thang để ngã bây giờ. Khổ thật đấy cơ. Mẹ bảo phải nghe. Cứ kệ anh ấy đi ạ, con chịu. Thôi con đứng dậy đi. Đã bảo là đứng dậy đỡ nó đi mà. Không mẹ ạ. Thôi uống đi ông ơi. Thế dạo này thế nào? Tình hình công việc thế nào? Ổn không? Vẫn bình thường, vợ con gia đình vẫn ổn. Thế tốt rồi. Uống tiếp. Vợ gọi. Nghe mày tí nhá. Nghe Anh đây. Đang đi nhậu với thằng Hớn. Mẹ con cứ ăn cơm trước đi, không phải chờ anh đâu. Rồi, yên tâm. Anh không uống nhiều đâu nhá. Phụ nữ ấy mà, luôn lo lắng đủ thứ. lại tin nhắn kìa. Tin nhắn của vợ. Vừa gọi điện nhưng mà chưa yên tâm, nhắn thêm cái tin: anh uống ít thôi nhé. Rồi ôi, này tôi thấy vợ con đôi khi cũng phiền đúng không ạ? Phiền gì đâu, tôi thấy như thế là hạnh phúc đấy. Phụ nữ ấy là như thế mà, khi người ta còn quan tâm mình, người ta còn phiền mình là mình còn có trọng lượng với người ta. Hôm nay nói cứ như trong sách nhỉ. Ôi uống. Mừng lâu ngày không gặp nhá. Anh đây. Ôi, đang ăn rồi, có uống nữa đâu. Thế nhá.
Ôi giời ơi. Mẹ, Về rồi đấy à? vợ con đâu à? Thấy vợ con vừa đi sửa xe với lại tiện thể mua cái ống nước nhà mình nó vừa bị vỡ rồi. Thế mà không thèm gọi điện cho con. Thì mẹ cũng bảo là gọi điện cho chồng để nó về làm cho. Thế nhưng mà vợ con bảo là nó không muốn làm phiền con. Mẹ đùa con đấy à? Mẹ bảo đây là người chồng ấy đừng nên vô tâm quá con ạ. Cái người mà sống với mình đến suốt cuộc đời không ai khác là cái người đầu gối tay ấp với mình. Là phụ nữ, người ta yếu đuối lắm. Thế nhưng lúc cần người ta rất mạnh mẽ, con hiểu không? Con làm chồng thì đừng bao giờ con để vợ mình phải mạnh mẽ. Bởi vì con có biết là khi mạnh mẽ thì họ có thể làm được bất cứ việc gì. Và khi ấy người ta cũng không cần cái người đàn ông bên cạnh nữa con ạ. Mẹ, con đi chợ đây. Mẹ ăn gì để con mua ạ? Thôi, con mua cái gì mẹ ăn cái đấy nhá. Vâng ạ. Thôi, để chồng đưa vợ đi. Thôi, vợ tự đi được. Kìa, dỗi chồng đấy à? Ôi, hôm nọ do chồng say cho nên chồng mới như thế. Từ giờ chồng không bao giờ như thế nữa nhá. Thôi, để chồng đưa đi. Mẹ cười rồi. Đi.